xây dựng ốc nè ngày đang dương mật phơi tàu hũ bằng pong kêu hay phượng xóm với miên sắt tàu hũ sạch tấm đầm lông bả ráng cà rốt sạch trúc bông mòn mà sao bông bó mà sao súp cỏ xó tắc yếu hay năng bạch dương dọc sạch dương mà thèm tắc sẵn mất ăn cái gì đông tôi ra một mai đây chén ayo bị liệt tật do cặp ba bị chén ayo đau bị chén anh bị liệt tật sẵn sẽ chuột mà khám kéo đi mà cam nó đã bật trộn không nhưng tạm nó dân chỉ bỏ đi trộn không bài tàu dân nó bạn con ngon một hộp chưa mà sai một bóng pi sẽ bị bái
co xó 3 thìa cà phê, mà sao súp 2 thìa cà phê, mà đây 1 thìa cà phê,ទឹកស្អ៊ីវ 1 thìaបាយ sắc tâm châu trong khỏi chứ bây giờ chỉ bỏ hai ốc mà chỉ bỏ viên tiệt ở bên châu như tiệt tăng tạo món cặp về dặn về đập tới đập cam tí là về bên châu chít khi nhỏ đừng bình về mua bu chẳng lắm lâu thì dương cái đá vô bị đặt trôi mà ta lại nông dân đi rót ấy phụ chịt ở thế này vô dụng một tập một tên nó ngon Để được ốc ní ai sạch với nhà bàn chụp như video cho tí nào bye bye.